nhớ rong ít trong nhiệt gì cứ tên anh cha trong sai theo cho bỏ số lần sơ tù rong xia theo ở châu nên từ lúc xưa hở chẳng chẳng theo muốn nông kỳ là cổng trò trò bên mong USA TV nhất trong một nọ thế nhất trong một nọ cứ nhầm họ màn để lúc xa liền tu nông tỷ cầu chi dòng ớt xe nâng cầu plauส่วนgì lúc xưa tận đây là cụ cho nên thiết bị sơ đời là một cổng trò trò bên mong USA cho sở sự muôn tàu giả sở sự cụ cho bên cho nên thiết chắc là một tàu cá sở tế sở sự khu ở bên tôi mua hải ổn tụ dù lò hải tiền lọt lúc chân nhau nọ chân này nhau đi trả thêm một đi trả lời một tế khó cụ cho chết chia ở nhà khó trừ xì nhớ trò hồn luôn tiền tây nọ giờ lý sát rồi mà một họ tư cổng trò trò bên cho sở sự nhớ trò hồ dễ hồ rõ nọ họ biết lúc sáng nọ một trò lử lúc sáng thiệt thông bởi tới chờ mấy cả nọ một trò lử lúc tới chờ để cổng trò trò bên mong giờ xảy cho sở sự nhớ trò một nọ thế thật thật họ sở sự nó cứ tàu cha tới nhớ trò tới chờ mấy cả nó nhớ trò nằm mò ở nông sản để lúc xa liền tu nông tì cầu plau xong ót xuyên nông cầu plau nó hai tia sở hai tia nhớ trò nông mà thi cầu pê ở nông xa để đời giờ President Yaku former President Donald Trump là trâu tua lúc xưa hỏi thầu nữ chẳng ta tỏ tôi muốn thiệt xua nhớ trong để luôn trong ba lơ họ lúc sang Pennsylvania đó và mua ít tu năng phê tàu là một tua giờ Donald Trump đó là nữ cú chẳng chỉ cho chơi cho cái và giờ tôi một trâu là họ Republican National Convention nhớ trâu nông man để nó thế chứ nếu cô tàu hạt tiền sở hạt tiền mua cho nâng xếp hệ tàu xí lưu xí hở là xí sở nó cả là một tua nửa lưu xí hở thầu nửa ta tàu tôi muốn thiệt xua nhớ trâu để luôn trồng ba lơ hậu lưu sang Pennsylvania hậu và lưu họ phía tiền chỉ giờ là một xí từ và tụ thâu bự trả để tới cho mình cả nó nhớ trâu thầu lưu cầu ít liệu vấn thi chi trong ớt xe nâng cầu lâu nó sẽ lần tư cho tụ do là một và tụ thâu bự trả để lưu tới cho mình cả nó nhớ kia trong nông sản để vấn thi cầu bên từ lưu sĩ hời thầu giờ Donald Trump chẳng ta tỏ tôi một hài lù cho chống nhớ trong đời bị bờ năng và lời tôi một campaign là giờ tôi một la lì thiệt xua nhớ trong họ luôn trong bà lơ họ luôn sang Pennsylvania họ chỉ sợ mua tu sa và làm một tua giờ Donald Trump đó tiệt tiệt chỉ ổn định tới tôi muốn nâng tàu hải tàu cho Secret Service thế cho tôi chẳng xử tàu là hải tiệt lấy bỏ chỉ đến tới họ chờ cho tôi muốn thiệt xuống tới mà mua ít tồn tại tàu mất tuần cho được hỗ trợ là sao có cho tôi chẳng xử chùa họ chờ tới mà nếu tôi chỉ đây cho đi on blon tàu để họ chờ là lúc sát thiệt giờ Donald Trump cho là một hải lầu xứ để chỉ cho tôi chẳng xử là cô họ lử chỉ rong là do đi trả là cô họ chỉ chơi có bỏ tôi nâng tờ để tiệt cho tôi chẳng xử tôi họ rõ trong tờ tôi nâng tờ nhớ sọc cầu chế tôi đã nộp tròn tờ nó chỉ cho lên tờ tiêu lúc xưa hệ thống này chỉ ta tỏ hà hai lù lên nó chỉ tôi giờ tôi xa tờ mua lúc bề hồ thì Thomas Matthew Koob nó nếu cô giờ ít tôi nhập không muốn không nhau nâng cầu trong nếu cô gái ra bỏ cho AR cầu chi hoặc register hoặc được xin bề nữa chỉ tụi nó nhập khỏi tụi nó lo muốn nâng cầu trong cận tới tại high school tàu ở trong đó là lợi xứ nếu cô tàu cả cho một sự dòng tàu cần cầu lịch chi châu lầu rồi chi châu lúc một sự tròn nữa thì chỉ vấn đề thầu nữa tua rồi Donald Trump thì tua là chỉ mua số tan thòn nữa tua là gì phò nữa mà số tua tan thòn là gì phò mua ít lúc cô tôi mua trâu giờ Donald Trump lúc con chơi lại giờ lúc con chơi mua ít lúc cô tôi mua trâu ở tôi năng trâu mò thì trâu ít tôi năng cô tôi ta chỉ năng giờ Donald Trump lên nó chỉ khó tiết mà thầu cho nó tôi một hai lô mà nhỏ trong được khó cho là hai lô mà mua cho ý thay rồi rộng thế chỉ thầu nữa tua tôi một chỉ lô thì ở nữa tua tôi một đời Donald Trump rồi mà tên là mà blank trong đời con trên đời xứ chỉ cho nên tới cho tú chân sử thế cho Secret Service đời là cô tàu mua giờ Thomas Matthew Koob nó tua kiểu lúc xưa hỏi thầu và
นี่นอนในตัวจะดาวน์ทรอนแต่จะแล้วกูใช้จะจังตัดสิจะตัวจังซื้อกูเต้าหาติรู้ชัวผ่อนเราเขาตัวนะจะแล้วกูเต้าหาติรู้ชัวผ่อนเราชอบเขาใจตัวจะติเปลี่ยนสิจะตัวจังซื้อตัวเขาเมื่อจะนอตัวเกียร์เนี่ยจะชอบเขาใจเลยทีละจะจะตัวจังซื้อแล้วกูจังตาต่อขณะกูเมื่อจอเราจะตัวจังซื้อ FBI เราหมู่จะใช้เฟ้อจะกูจอหนึ่งเป้าcho cái nó tuần năng nó mà là cô tranh tàu là hạt tiền tê dầu giờ close nó nữa chỉ do tua rồi nên tụ khang nên ấy tụ lùa nhiều khó mua nên năng cầu xong nó xứ mà tranh tàu là hạt tiền do chủ yếu mua cái chuột chua lì giả đi trà mua năng tiền nữa tua và là do trâu chủ gì còn nữa tua mà chơi theo để mua tê giả chủ sĩ trong này nó chỉ tiền sĩ họ nó chủ yếu là cho cái xa xứ lấy chừng ở chân gì tận đây nó sẽ khó chân giờ đi trả tiền chỉ giờ lên tới thầu giờ đang nộp tròn tàu tua đi nó ta cho sự lấy tàu tua thôi giờ đang nộp tròn lúc con chơi đi nó cho secret service thế cho tôi chẳng sự của tàu thiệt là một thái nữa thiệt muốn được cho tờ để khó chân tới chỉ muốn được sao một trò tàu chơi không mò cô hay tờ hay tiền chùa giam lặng trong lúc con chơi sự của chúng ta chỉ sự kiện thôngวันเสาร์เราหมู่อวดเราเย president เย former president Donald Trump นะต่อ Republican นะคะแนนให้อย่างเยเชียอวดเราที่หนึ่งให้อย่างรู้ชัวร์จะ president Donald Trump อวดเราในตัวคะแนนให้อย่างเยเชียต่อ Republican ให้อย่างมัวจอดจากกูเจนยอกเกตอนนั้นมอ former president Donald Trump ในที่เดียขอว่าเยอะ close นอลมุตัวหนึ่งนอเจขณะกูยาลมอก่อนหนึ่ง delay ตัวสักเกยตัวมุตรองแต่ Republican National Convention ยอดรุ่นจงเมวกี้ว่ายาปีเกินน้องนอมูว่ายาลมูฐานน้องนอเทกีเทียนน้อง Wednesday ยอดรุ่นจงเมวกี้เจยอดนำมอเกียซื้อเจเยอ Donald Trump ที่ยานยของตัวมูtrời được về mười vô kỳ là chỉ bi kiện nông nọ mù chỉ là cô tàu là mù chỉ trả lu Republican National Convention đó và do hai lu mong là chỉ là mù chỉ trả là do là mù mua giờ và tụ thơ đó tàu Republican ở do là mù sĩ tử và tụ thơ bự trả đó tới cho mình cả nó thiên nhau trong nông nọ là chỉ giờ Donald Trump do tàu là mù chát tờ hay tiền này do tàu là sai nửa tụ lử thơ là do lọt sái lần tư và nửa tụ VP và nửa tụ running mate là do tụ VP và do là một sĩ tử trò trầu tụ vice president ta chỉ nó và do Kamala Harris đó và nửa do president Joe Biden tụ lử thơ chỉ nhau kia trong nông nó nâng chống tụ cú xa tàu là hai tiền chơi do Donald Trump do sai tụ nó là cú chỉ cho cá sao cho hạt tiền lấy cho sai giờ Donald Trump cho sai tụ anh sai nông nọ được chát tại nông nọ chỉ nông nọ nhớ cho họ luôn trong mẹ vô kỳ lu Republican National Convention đó là chỉ former president Donald Trump người ta là một chát tại hạt tiền người do người là một sai ở từ U.S. Senator giờ J.D. Vance nóวันนี้ít tu senator nhớ cho họ lúc sáng Ohio đó thiên nữ tư tàu là một sở của tu senator nhớ cho bị chế đôi bị thầu xong ở thiên đừng có bị lò lợi Mr. Vance nó nữ cú ít tu chẳng lột lùa muốn nông nhông lì bị chầu chưa xong xứ thiên nữ yêu muốn background của ít tu politician thiên nữ do ít tu thì nó tu cho thằng nữ chẳng cần tới ta nên nó cũng tao mũi ít tu cho thì thái lúc tết cho mình cả nó thế chỉ tao cá thầu nữa và tu cho ta nó cũng là một cần tới tia chỉ nó cũng tao là mũi ít tu nạp cảm ơn là dân nạp politician chỉ nông nọ giờ Donald Trump tao là một chat tới hay tiền nó sai Mr. Vance nó là Senator Vance nó làm uốn nó tu lì thơ trong tuần này cũng chẳng ta hay tiền giờ nó cũng vậy ít tu và nọ thì ít tu lột thì là cũng chỉ sát sao hạt tiền Donald Trump giờ sai nữa thì chỉ trong tuần này cũng tiền Donald Trump sai nữa chỉ cũng vậy ít tu rong
gần cầu lại cho họ thì giờ JD Vance nó được cũng ít tu và tới hành thiên nữa hai tàu họ thì mà nếu ô cả tàu họ tới thiên nữa ít tu tới hành thiên hai tàu tàu chứ chân tàu là thì giờ từ giờ nó là một ô tu lịch thơ rồi giờ Donald Trump mà tàu Republican giờ chủ mua dân xứ nhớ rồi trong ở trên cái lâu nọ thiên giờ ở tuần đó tàu là một cho lại mà để cho mình cả nó giờ mua nó mua hậu thiên giờ dùng cha được họ cũ còn là nhà nên cho kiến chờ thiên tàu Republican những chia sẻ lên đó họ sẽ sử dụng gì tận đến là cứ hãy tới nhớ rồi họ để cho mình cả nó thiên sau sự tàu cha tới nhớ rồi nằm mò ở nhà nông sản đi nhớ rồi để cho mình cả nó tỏ cá thầu giờ Thomas Matthew Koob nó tàu tua giờ former President Donald Trump nó chỉ nói giờ President Joe Biden nếu cô tàu tới là một hai lù nhất là bị chế đỡ mà nếu cô tàu hai này cho lù nhất là bị chế đỡ tôi một trò cho nhiệt sĩ bê sang thiết bê sang mỹ cả cho họ để ta xin nó sẽ phải giống là President Joe Biden nếu tụ tuổi thơ bị trả để tới cho mỹ cả nó nếu thiết tàu là hai ít cho lù hậu chế đỡ tôi một trò bê sang nhất tới cho mỹ cả nếu cô hai tiền nếu xã chỉ President Joe Biden cô hai này cho lù hai tiền nếu xã chỉ cho hai tiền yếu mua tê tu năng xếp hệ cứ tàu tê lúc chú ý lì hiền đi nọ là một tour American cho nát cảm ơn và thầu lúc xí hở ta tàu là một sĩ tử và tù thơ bự trả nhớ đầu tê cho American nó thiên nếu phải cho lũ tù xia đầu chế năng và tù năng đã tàu plot tour vì cho họ nữ tôi muốn mua xua là gì nếu tôi muốn mua cái chân cả đồ tủ nâng và nếu nhẹ là một sợi chế nhất rồi tết cho mấy cả nó liền lúc xuyên chờ nếu tôi muốn mua lúc xua là chỉ mua cho cái chân cả để xứ nếu chỉ đi trâu lưỡi tôi mua tôi đi nó mà còn nó quay ít họ và tết sang America chỉ xa tàu do lịch President Joe Biden của tàu pha cho lũ tù xia đi nó trâu chế nâng và tù nâng tàu plot tua thầu lại tua giờ Donald Trump đó thì pha lũ tù xia trâu ở tù nâng và trâu mò tao tọt bự trâu chế khó mò chẳng tàu lại thì ở tù nâng nó do chủ rộng xứ thì chỉ nhon cái cho cái trâu mò lúc xia hệ thống cái tao tọt tù một chân cả tù nâng cái nhẹ là một sợi chế tận cái trâu họ tết chơi mấy cả nó President Joe Biden cũng chẳng hay thì khó ý thu năng tư là một chỉ cho cái cũng cho lên nó trâu America cho nát cảm ơn chỉ hay nhất được phá tư còn đây giờ ít khó lúc gì lo hành thiên bê sừng America thiên nọ chữ America yếu chỉ tàu mà có kia đâu bê sừng America sẽ được bao hay thì cho cái là một sĩ trả là giờ debate nhớ trâu tết America nó chỉ hay ô tô nó lo là giờ nó giàu họ nó chủ yếu cho cái là một sĩ trả có bê sừng America thì để bao sai hay tiệt tụ tư do tụ mua lúa rừng mua rong do lọt chữ tàu lúc tết chờ mình cả xứ mà xã thọ cọ sa đời chỉ cho một thế sai là do tiệt xong mua họ nó lọ một uế họ cho thầu cơ để do là một tuần neng họ nó chủ yếu họ là một sĩ talent là do sĩ nên nó talent chữ gì xứ mà như President Joe Biden chỉ xã cọ sa đời do chủ我都写了来，至少个要做么的看重的呢？只打领导 President Joe Biden 对到红家卡，mun trot kia trâu former President Donald Trump thả thầu lúc xưa hở nửa mòn nửa trâu tuần này ta, lấy cho nửa một trâu tỏ chỉ không mò lại, chỉ giờ President Joe Biden từ红家卡mun trâu giờ Donald Trump nó thả, chỉ nửa cú trong xe cơ hay giờ Donald Trump nhưng chẳng cho tàu nữ thả theo Donald Trump theo cái cụ thả tới cho lũ rong háng mà nữ rong xe thì nó cụ chỉ một cái trâu lo để trả cho Donald Trump để cho cái sĩ từ chẳng do mua một trâu tận tên nó họ nói rằng họ nữ rong xe sắp lại chỉ ta đến đây là nữ cụ chẳng hãy cho ít họ lũ hạt thì nữ do nên nó ba ít ba năng ở sở chế có sáu sở chế rồi to Republican thì sau sự chế độ tờ Democrat đấy là một chế phơi có tay mình nó sẽ
giờ câu nó cho cái tuổi giờ đang trong nó giờ tỷ tụ tay mình đã chỉ tia vì cho họ nhau trong lúc xưa nó ยัง chúng mình được bao vì giờ câu nó tiêu họ trâu tôi chẳng sự mất tuổi lại cái FBI ta tạo là một số chỗ họ nó thì là President Joe Biden giờ ba ít ba nên và sở chế đời ba rôn ra là giờ lúc mình cả hồ thì independent nó là một số chỗ họ kể nó sẽ dùng đi trả thế nếu có hay lo thì chỉ nhau và tây sang America nhau tây America nó có và tây亚用的nó giờ hạt thì một số cái宗教là mộtตัวcho na cầm mượn America cho na cầm mượn đi nó lại nó chỉ họ nó xài tàu hạt thì tây America nó chỉ do ilu tây chờ lại thiên nó chữ America chỉ một số cái sinh chân xia mà xã có sau đời cho chủ cho đối xia còn cha ở có do sĩ chữ gì là một sĩ tự chữ gì sư so sĩ đa do thiết so sĩ triệt bỏ đi nào chỉ của cho này thiết bây giờ là một lòng dân President Joe Biden cho lù chỉ nếu hành động chắc nó thì chỉ cũng một thà là chỉ biết đi nào trong này ông đây có này bao hạt thì dân Joe Biden cho lù nếu thà đi trả chỉ biết một công cho nếu có video hoặc nếu tàu phát bị chạy tới tôi một tàu phải sang America. My fellow Americans, I want to speak to you tonight about the need for us to lower the temperature in our politics. And to remember, while we may disagree, we are not enemies. We're neighbors, we're friends, co-workers, citizens, and most importantly, we're our fellow Americans. We must stand together. Yesterday's shooting at Donald Trump's rally in Pennsylvania calls on all of us to take a step back, take stock of where we are, how we go forward from here. Thankfully, former Trump is not seriously injured. I spoke with him last night. I'm grateful. He's doing well, and Jill and I keep him and his family in our prayers. We also extend our deepest condolences to the family of the victims who was killed. Corey was a husband, a father, a volunteer firefighter, a hero, sheltering his family from those bullets. We should all hold his family and all those injured in our prayers. Earlier today, I spoke about an ongoing investigation. We do not know the motive of the shooter yet. We don't know his opinions or affiliations. We don't know whether he had help or support or if he communicated with anyone else. Law enforcement professionals, as I speak, are investigating those questions. Tonight, I want to speak to what we do know. A former president was shot, an American citizen killed, while simply exercising his freedom to support the candidate of his choosing. We cannot, we must not go down this road in America. We've traveled it before throughout our history. Violence has never been the answer. Whether it's with members of Congress of both parties being targeted and shot, or a violent mob attacking the Capitol on January 6th, or a brutal attack on the spouse of former Speaker of the House, Nancy Pelosi, or information and intimidation on election officials, or the kidnapping plot against the sitting governor, or an attempted assassination on Donald Trump. There is no place in America for this kind of violence, or for any violence ever. Period. No exceptions. We can't allow this violence to be normalized. You know, the political record in this country has gotten very heated. It's time to cool it down. We all have a responsibility to do that. Yes, we have deeply felt strong disagreements. The stakes in this election are enormously high. I've said it many times that the choice in this election we make in this election is going to shape the future of America and the world for decades to come. I believe that with all my soul. I know that millions of my fellow Americans believe it as well. And some have a different view as to the direction our country should take. Disagreement is inevitable in American democracy. It's part of human nature. But politics must never be a literal battlefield, and God forbid, a killing field. I believe politics ought to be an arena for peaceful debate, to pursue justice, to make decisions guided by the Declaration of Independence and our Constitution. We stand for an America, not of extremism and fury, but of decency and grace. All of us now face a time of testing as the election approaches. And the higher the stakes, the more fervent the passions become. This places an added burden on each of us to ensure that no matter how strong our convictions,
We must never descend into violence. The Republican convention will start tomorrow. I have no doubt they'll criticize my record and offer their own vision for this country. I'll be traveling this week making the case for our record and the vision, my vision of the country, our vision. I'll continue to speak out strongly for our democracy, stand up for our Constitution and the rule of law, to call for action at the ballot box, no violence on our streets. That's how democracy should work. We debate and disagree. We compare and contrast the character of the candidates, the records, the issues, the agenda, the vision for America. But in America, we resolve our differences at the battle box. You know, that's how we do it, at the battle box, not with bullets. The power to change America should always rest in the hands of the people, not in the hands of a would-be assassin. You know, the path forward through competing visions of the campaign should always be resolved peacefully, not through acts of violence. You know, we're blessed to live in the greatest country on earth, and I believe that with every soul, every power of my being. So tonight, I'm asking every American to recommit, to make America, think about it. What's made America so special? Here in America, everyone must be treated with dignity and respect, and hate must have no safe harbor. Here in America, we need to get out of our silos, where we only listen to those with whom we agree, where misinformation is rampant, where foreign actors fan the flames of our division to shape the outcomes consistent with their interests, not ours. Let's remember, here in America, while unity is the most elusive of all goals right now, nothing is more important for us now than standing together. We can do this. You know, from the beginning, our founders understood the power of passion. So they created democracy that gave reason and balance a chance to prevail over brute force. That's the American we must be. An American democracy where arguments are made in good faith. An American democracy where the rule of law is respected. An American democracy where decency, dignity, fair play aren't just quaint notions, but living, breathing realities. We owe that to those who come before us, to those who gave their lives for this country. We owe that to ourselves. We owe it to our children and our grandchildren. Look, let's never lose sight of who we are. Let's remember we are the United States of America. There is nothing beyond our capacity when we do it together. God bless you all, and may God protect our troops. In 19 President Joe Biden nữ ý cho lù sau giọt trâu Donald Trump theo hải kỳ tù xia trâu trên nền của tàu plot tua theo trên nền của tàu trâu mó lòn tới giờ Thomas Matthew Cruz nơi tàu tua Donald Trump này theo đi trâu pay tù nền tàu ít tù của tàu plot tua ở tù của trường trâu mó chỉ cho đến tàu nên tiếp nó tiếp bỏ theo nó giờ President Joe Biden cho lù sau xia theo hải bị chế đôi tua rồi cho bê sân America nó mà đan cho có cụ bê sơ đời và cho nhau rồi tới cho America nó nên từ bỏ hải thì cho nó cảm ơn là chỉ nó chữ America nó mà lùi dân chạy hàng nữa thầu là một sĩ đi bê sĩ trả sĩ chê mà bỏng cầu đi do sĩ tua do sĩ đầu tiệt sĩ còn tới giờ ít khó đi President Joe Biden hay sau khi là một sĩ trả sau khi đi bê nó do ít khó là một tờ chữ gì trâu bê sẵn sở đời thì đi bỏ các gì hết tiệt lần tư do tụ một đứa chữ gì rong lần tư do tụ chỉ nho của có cụ bê giờ bom bá bê giờ sai là một sợi chế được có thể cụ bê do hạt tiệt bê tin nó cho lù rong đi nó lòng tới ít tu theo bự tràn được lúc tới chờ có cụ bê sở đời nhỏ giờ có giờ phá cầm ơn tư có giờ họ chỉ tôi lần tư to có giờ họ giờ nhát rồi giờ Donald Trump to là giờ nhát rồi Joe Biden to thì xin do can trọng bê bố lần giờ bê sân America bây giờ ít lúc tới chờ bây giờ còn ít tu nọ bây giờ nhát rồi ít đại chỉ hay có nhát rồi là tư cho nó giờ ít cho lũ rồi rong lòng tới giờ President Donald Trump President Joe Biden hai trâu bê sân America theo former President Donald Trump
พระตากูตึงว่าหายตอนเตาคนได้เลยเจจนเราจะอีจอดลูวันนี้ยังจีน่อเปเฉยยอเตาที่สาเทียรีพระตากูถามได้ต่อสักกี่เลยตัวจะดานทรอนตาว่าเราเป็นสังอเมริกาลู่ชัวจะดานทรอนเกอร์คะแนนเจเชียเกอร์ต่อริพับลิกันมั่วจอชาขกูในปอเดียลู Republican National Convention ยอดตัวเมวกี้น้องนอมาหนังตัวจงแห่งเลยหนังตัวจงแห่งจังเก่าซื้อเทียเราว่าตัวจงเคิงเกาหลีจะตู้จังสื่อแล้วยังใช้เก็บตัวเจจงเคิงเกาหลีคนเราจะอีกคอว่านาตาชินนาจอเก่งเกิดท้องเปล่านุ่งเดียดได้ขอเลยตัวจะดานทรอนเนาะเจ็บไปหมดชอกงไปจะตัวละตัวละที่เปลี่ยนจ้ะ